Đây là đoạn phim được chúng tôi ghi hình từ chiến trường Tây Ninh, tháng 1 năm 1973. Chiến dịch Nguyễn Huệ, theo tên gọi từ phía Việt Cộng, là một trong ba mặt trận của mùa hè đỏ lửa. Đây là một chiến dịch quân sự được phía lực lượng Cộng sản tiến hành từ năm 1972 cho tới đầu năm 1973, với mục tiêu là mở rộng vùng chiếm đóng trên địa bàn các tỉnh miền Đông Nam phần làm bàn đạp tiến về Sài Gòn. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã mở chiến dịch phản công với sự có mặt của các sư đoàn 5, 18, 21 và 25 bộ binh. Giai đoạn đầu là trận Lộc Ninh, giai đoạn 2 là trận An Lộc và giai đoạn 3 là lúc lập thế trận Gia Báo ở miền Đông Nam phần, tức là Chính phủ Việt Nam Cộng Hòa và lực lượng Cộng sản sẽ kiểm soát xen kẽ những vùng trên bản đồ hệt như Gia Báo. Ban đầu, sư đoàn 25 bộ binh phòng thủ ở đường 22 với những thiết giáp xa. Những thước phim chiến trường được tường thuật từ quận Hiếu Thiện, Tây Ninh cho ta thấy 14 chiếc M48 đang tiến tới mục tiêu là vùng chiếm đóng của quân Cộng sản ở ấp Gò Nổi. Sau đó, những quân nhân thuộc sư đoàn 25 bộ binh nhảy khỏi xe tăng dần tiến vào địa phận của ấp với sự yểm trợ của hỏa lực từ những chiếc M48. Đạn pháo từ chiến xa liên tục bắn vào hầm trú ẩn của Việt Cộng, trong khi những chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa đang ráo riết tìm kiếm các hầm trú ẩn khác. Khói lửa mù mịt, những người lính liên lạc với nhau qua máy truyền tin. Họ xách ra những can lớn từ hầm trú ẩn của Việt Cộng, có lẽ là những can tiếp liệu cho T-54 hay xe tăng loại nước BT-76. Lực lượng không quân của Bắc Việt có khoảng 100 phi cơ chiến đấu, nhưng dường như không tham gia tấn công mà ở lại phòng thủ miền Bắc. Cuộc hành quân này được tổ chức để truy tìm các lực lượng Cộng sản sau khi Chính phủ Việt Nam Cộng Hòa phát hiện xe tăng của bộ đội dọc trên con lộ 22. Quân lực Việt Nam Cộng Hòa tin rằng đây là mặt trận chính của Việt Cộng, rằng họ muốn chiếm Tây Ninh để đặt thủ đô mới của Chính phủ Cách mạng lâm thời. Nhưng thực tế, họ muốn tấn công đường 13, tuyến Lộc Ninh - Bình Long, nơi mà Việt Nam Cộng Hòa chỉ bố trí binh lực hạn chế. Nếu kiểm soát được con lộ 13 thì sẽ tạo thành hậu phương vững chắc cho kế hoạch nam tiến của Cộng sản. Một khi tuyến phòng ngự của Việt Nam Cộng Hòa bị phá vỡ thì đô thành Sài Gòn lập tức bị uy hiếp. Bắt đầu show tường trình từ chiến trường Tây Ninh, Nam Việt Nam năm 1973. Anh chưa ngủ.
hợp thứ ba là áp dụng phương pháp bao vây kiểm soát nhà. Muốn áp dụng trường hợp này thì các bạn phải lợi dụng được chứng ngại vật. Chứng ngại vật thì các bạn thấy có hai loại. Thứ nhất là chứng ngại vật thiên nhiên và chứng cảm nhận âm nhạc. Tâm sự người lính trẻ, nhạc sĩ Trần Thiện Thành, từ khi anh thôi học. Nếu có một danh hiệu dành cho nhạc sĩ nhạc vàng viết nhiều ca khúc dành cho lớn nhất, có lẽ sẽ thuộc về nhạc sĩ Trần Thiện Thành, một nhạc sĩ đồng thời cũng là một người lính. Những ca khúc lính trong nhạc của Trần Thiện Thành rất đa dạng, nhưng nhiều nhất vẫn là các bài hát dùng đại từ ngôi thứ nhất để kể về tâm sự của người lính ở nơi tiền đồn xa xôi. Đó là những ca khúc nổi tiếng như Biển Mặn, Mùa Xuân Lá Khô, Đồn Vắng Chiều Xuân, Tình Thư Của Lính, Hoa Trinh Nữ. Riêng bài hát Tâm Sự Người Lính Trẻ, nhạc sĩ Xuân Anh để viết lời tâm tình gửi về người yêu bé nhỏ nơi hậu phương, là những dòng tâm sự về đời lính mới. Nghe những lời hát này, thật cảm thương cho những cuộc tình mong manh thời ly loạn. Một khi người trai đã lên đường theo tiếng gọi của non sông, thì chuyện tình yêu cũng giống như cuộc đời chia thành đôi ngã, như cách sông cách núi, không thể nào hẹn được ngày sum họp. Khi đó, cho dù tình có thấm sâu và thiết tha bao nhiêu đi chăng nữa, thì cũng đành để xuôi theo những hy vọng mong manh. Làm kiếp chinh nhân, đi mòn gót trên đường dài quê hương. Ngày thì đối diện với hiểm nguy, đêm về nghe thật dài, vì nỗi trăn trở và niềm thương nhớ người nơi xa. Đêm và ngày cứ xoay nhau, vằn như vậy trong suốt cả năm trường, mà người lính trẻ vẫn chưa thể trở về thăm lại thành đô. Chữ quan tái trong câu hát này thường ít được xài, nên có thể sẽ có nhiều người không hiểu rõ. Quan là cửa hay cổng, tái là biên giới. Vậy quan tái là nơi đầu tuyến với nhiều nguy hiểm. Trong thơ Nguyễn Bính cũng từng có bài thơ mang tên Một Trời Quan Tái. Đời lính giữa biên cương chỉ có được một mảnh liều dựng tạm để che sương gió. Dù có nhiều gian nguy, nhưng đời lính trẻ chưa biết mỏi vẫn nhìn thấy sự thi vị đằng sau bóng trăng gầy in dấu. Anh không ngại gì sương gió phủ xuống cuộc đời, miễn là người yêu nhỏ hậu phương biết được một điều rằng cuộc đời chinh nhân này với vai áo bạc màu phủ bụi đường xa cũng là vì mong cho bình yên nơi quê mẹ. Để mong đợi một ngày về chúng mình nói lại tình xưa, chỉ mới vừa nhen lên năm cũ. Ngoại trừ mùa xuân ngắn ngủi trôi qua trong niềm hạnh phúc của tình yêu đầu, những mùa còn lại trôi qua trong lê thê của một kiếp quân hành. Xa nhau dài ngày làm cho người yêu tủi hờn và giận dỗi, làm lòng trai tan nát. Anh chỉ mong người yêu hiểu đời lính dẫu phong trần, nhưng chỉ yêu với niềm yêu chung thủy và đậm đà. Hy vọng những giận hờn trong ngày tháng qua sẽ làm tình yêu sau này thêm đậm sâu. Mong người yêu hiểu rằng, từ khi cách trở nhau, những kỷ niệm yêu đầu vẫn được anh ghi mãi trong lòng. Và mong rằng mai sau, khi anh được trở về, thì má em còn hồng, môi em vẫn nồng, và chỉ thuộc riêng mình anh mà thôi. Ca khúc này được nhạc sĩ Trần Thiện Thành ký tên là Anh Dương, tên người con trai đầu của ông, và được chính tác giả thu âm trước năm 1975. Sau năm 1975, ca sĩ bí ẩn của Trung Tâm Asia là Bảo Tuấn cũng rất được yêu thích với ca khúc này. Tiếc một chút là anh hát sai một số câu so với lời mà Nhật Trường hát. Từ khi anh thôi học, lòng thương biết mấy cho vừa. Từ khi ta cách trở, kỷ niệm chưa xóa bao giờ. Cầu xin tóc em còn màu xanh, xin má em còn hồng, và môi em vẫn nồng. Đại dương tình thương dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong.
từ khi anh thôi học, từ khi đôi đứa đôi đời, từ sông ngăn núi chờ, ta từ không nói lên lời, từ khi gót sông hồ ngược xuôi, ôi những đêm thật dài lòng nghe thương nhớ ai. Một năm tìm vui nơi quan tài, chưa về một lần dù chỉ một lần thôi. Cạn đêm anh chưa ngủ, lều sương in bóng trăng gầy. Từ khi ta cách trở, kỷ niệm chưa xóa bao giờ. Người ơi nếu hay rằng vì yêu, vai áo tôi bạc màu để yên vui lối xưa. Tình kia vừa nhen tim đôi lứa, xin hẹn một lời dù chỉ một lời thôi. Đầu xuân mình quen nhau, cuối hè mình ra từ, mùa thu xuôi quân về biên khu, cho tới đông tàn chỉ nhận một lần thư. Mong sao em anh hiểu, đời linh dấu phong trần, nhưng yêu như yêu nhân tình và đậm đà như chúng mình. Những đêm hẹn hò giận hơn rồi yêu nhau hơn. Từ khi anh thôi học, lòng thương biết mấy cho vừa. Đời trai chưa biết mỏi, ngại gì giống tố trong đời. Cầu xin tóc em còn màu xanh, xin má em còn hồng và môi em vẫn nồng. Đại dương tình yêu dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong. Đầu xuân mình quen nhau, cuối hè mình giã từ, mùa thu xuôi quân về biên khu, cho tới đông tàn chỉ nhận một lần thư. Mong sao em anh hiểu, đời linh dấu phong trần, nhưng yêu như yêu nhân tình và đậm đà như chúng mình. Những đêm hẹn hò giận hơn rồi yêu nhau hơn. Từ khi anh thôi học, lòng thương biết mấy cho vừa. Đời trai chưa biết mỏi, ngại gì giống tố trong đời. Cầu xin tóc em còn màu xanh, xin má em còn hồng và môi em vẫn nồng. Đại dương tình yêu dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong. Đại dương tình yêu dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong. Đại dương tình yêu dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong. Đại dương tình yêu dâng cao sóng, xin về ngập tràn lòng chúng mình chờ mong.
như chim liền cánh, như cây liền cành, như đò với sông, như nước xuôi dòng vào lòng biển xanh. Em ơi trăng còn sáng nên tình yêu vẫn còn mang, em ơi sương còn xuống nên tim môi mong sưởi ấm. Ta xa nhau lâu rồi, ta mong nhau lâu rồi, gần nhau đêm nay mai ta lại cách xa nhau muôn trùng. Bao ngày nhớ nhung với hết tâm sự, vừa càng một đêm. Sao em anh lại khóc khi anh ra đi vì em? Hay chăng ân tình lớn hơn không gian đôi mình cắt? Mai này anh đi, mai này anh đi rồi, mai này anh lại đi. Không trách em yếu mềm khi con tim đơn côi, anh không muốn em dối lòng khi mang mang buồn vui. Anh muốn em hiểu rằng đời chiến sĩ phong phương, mà một lần về thăm bằng vài ngày gần nhau. Em biết không, những chiều khi sương thu răng răng, anh nhớ xưa chúng mình hãy đi trên đường vắng. Anh nhớ xưa một lần lặng ngắm áng mây trôi, làm người yêu lên chiến mấy ai gần nhau. Bây giờ cách xa, chim kia lìa cánh, cây bây giờ cách xa, đôi đứa đôi miền nhạt nhòa chiều mưa. Tin cho ân tình sẽ bao la như sương đầu núi, tin cho ân tình sẽ không mau tan như bọt nước. Anh lại về, em ơi tơ duyên đầu tin trăm năm biển. Không những chiều khi sương thu răng răng, anh nhớ xưa chúng mình hãy đi trên đường vắng. Anh nhớ xưa một lần lặng ngắm áng mây trôi, làm người yêu linh chiến mấy ai gần nhau. Bây giờ cách xa, chim kia lìa cánh, cây kia bây giờ cách xa, đôi đứa đôi miền nhạt nhòa chiều mưa. Xin cho ơn tình sẽ bao la như sương đầu núi, xin cho ơn tình sẽ không mau tan như bọt nước. Anh đi anh lại về, em ơi tơ duyên đầu xin trăm năm bên. Anh đi anh lại về, em ơi tơ duyên đầu xin ghi